tổng hợp những lần bị các anh hỏi thăm vào lúc về quê và cái kết. Ôi giời ơi! Kiểm tra gì vậy? Dạ dạ. Em từ Sài Gòn về Lâm Đồng anh ạ. Em sinh viên. Dạ. Cho em gửi. Dưới kia mưa không? Dạ, có mưa, mà em phải trú mưa. Dạ. Ui giời. Có mưa rồi, coi như là cảm ơn anh nhé. Cảm ơn. Em cũng chạy chậm lắm nhưng mà A few moments later. Ôi giời ơi! Ôi giời ơi! yes sir, công an tới.